Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tinh nghịch, quá trình tu luyện của các tu sĩ được chia ra nhiều cảnh giới khác nhau. Mỗi bước đi đều là một sự chuyển mình mạnh mẽ từ thể chất đến tinh thần. Trong đó bao gồm 4 bước tương ứng với nhất bộ tung hoành, nhị bộ phi thăng, tam bộ vô biên và đạp thiên cảnh. Mỗi bước sẽ được phân ra nhiều tầng và trong video này hãy cùng mình tìm hiểu chi tiết về hệ thống cảnh giới tu luyện các bạn nhé. Bước 1, nhất bộ tung hoành. Khởi đầu chúng ta tìm hiểu về cảnh giới đầu tiên là ngưng khí được phân làm 15 tầng. Những tu sĩ bắt đầu từ việc hấp thu linh khí của trời đất vào thân thể, cải tạo lại thể chất để thích hợp cho việc tu luyện, có thể dùng linh khí của bản thân để thi triển một vài thuật pháp. Tiếp đến cảnh giới thứ hai là trúc cơ, sử dụng linh lực đã hấp thụ để thanh đẩy toàn thân, cải tạo thể chất lần 2 để thích hợp cho việc tu tiên, cũng là quá trình lột xác trở thành tu sĩ thật sự. Sau khi lột xác, các tu sĩ phải đối mặt với trở ngại mang tên kết đan. Cảnh giới này đòi hỏi phải nén linh lực từ dạng khí trở thành dạng chất lỏng, sau đó tiếp tục nén ngưng tụ thành kim đan ở đan điền trong thân thể. Sau khi đột phá kết đan, có thể bước đi trên hư không, nắm giữ thực lực lớn lao. Kế tiếp, tu sĩ phải đối mặt với một lần lột xác hoàn toàn mang tên Nguyên Anh. Khi kết đan hấp thu linh khí đến một bước cực hạn, kim đan sẽ vỡ vụn hình thành Nguyên Anh nhỏ trong thân thể. Quá trình này cần phải có một lực tác động mạnh mẽ để hình thành Nguyên Anh. Thông thường, lực tác động đó là các công pháp mà họ tu luyện. Ví dụ Vương Lâm là tu thần đạo thuật, có thể coi Nguyên Anh là một đứa trẻ, có khả năng dùng Nguyên Anh xuất khiếu để đi đoạt xá. Đồng thời, cảnh giới này cũng có thể thuấn di qua vô số khoảng cách. Khi Nguyên Anh đại viên mãn sẽ tiến tới lần lột xác mạnh mẽ hơn, đó là đột phá trở thành cảnh giới hóa thần. Tại thời điểm Nguyên Anh hấp thu linh khí nuôi dưỡng Nguyên Anh nhỏ trong thân thể trưởng thành đến cực đại viên mãn, lúc này cần một chất xúc tác để thay đổi vị chất. Chất xúc tác đó là ý cảnh. Khi đạt được ý cảnh dung hợp với thần thức, giúp Nguyên Anh từ dạng trẻ con tiến hóa thành nguyên thần. Nếu Nguyên Anh được xem là trẻ con thì nguyên thần chính là người trưởng thành. Người tu luyện khi bước chân vào hóa thần cảnh có thể sử dụng một ít tiên khí và có thể sử dụng một chút sức mạnh của thiên địa. Đặc biệt, vào thời thượng cổ, tu sĩ khi đạt tới hóa thần đã có thể phi thăng tiên giới. Tới anh biến kỳ sẽ được lựa chọn tiếp tục tu đạo hoặc chuyển sang tu tiên. Tu tiên sẽ phải bỏ hết ý cảnh chỉ tu tiên lực, tu luyện đủ tiên lực hoặc tuyên nguyên sẽ đột phá không cần ngộ đạo. Tiếp theo là anh biến kỳ, cảnh giới này đòi hỏi tu sĩ phải tiến hóa về ý cảnh của bản thân, biến ý cảnh của bản thân thành thực chất hóa và cần phải cải tạo toàn bộ thân thể phù hợp để hấp thụ tiên khí lột xác hoàn toàn. Quá trình này cần rất nhiều tiên ngọc để hấp thụ, sau khi thành công sẽ đạt được anh biến kỳ. Ở cảnh giới này, khi bị thương cũng cần dùng tiên khí để chữa trị. Trên tiên giới có thể xưng là tiên sĩ nếu lựa chọn tu tiên. Tiếp đến là vấn đỉnh, tương đương với thượng tiên trên tiên giới. Cảnh giới này cần tu sĩ anh biến kỳ ngưng tụ ra vấn đỉnh chi tinh, cần phải vấn đạo mới có thể tiến vào vấn đỉnh. Tu luyện đến trình độ này có thể tùy ý di chuyển từ hành tinh này sang hành tinh khác, đồng thời ngưng tụ một ít mầm mống nguyên lực. Có thể nói, sau khi đạt tới cảnh giới vấn đỉnh, tu sĩ đã gần như đạt tới đỉnh cao của giai đoạn đầu tiên của tu đạo. Muốn tiến tới giai đoạn thứ hai hay còn gọi là bước 2 thì buộc phải trải qua quá độ gồm hai cảnh giới âm hư và dương thực. Đây là hai cảnh giới mấu chốt để tiến vào bước thứ hai. Ở giai đoạn này, người tu luyện có thể sử dụng một ít nguyên lực thiên địa để dung hợp thần thông và cảm ngộ ra một ít pháp tắc, và bước 2 còn được gọi là nhị bộ phi thăng. Cảnh giới đầu tiên của giai đoạn 2 là quy niết, tương đương với thiên tiên trên tiên giới. Chân chính bước thứ hai có thể cảm ngộ ra xúc địa, thành thốn dung nhập thiên địa để di chuyển, mượn pháp tắc thiên địa để tu luyện và chiến đấu. Tiếp đến cảnh giới tiếp theo được gọi là tịnh niết, tương đương với tiên vương. Tu sĩ bắt đầu thấu hiểu pháp tắc thiên địa, tùy ý điều khiển nguyên lực thiên địa để chiến đấu hoặc có thể mở ra không gian để chứa đựng đồ vật. Cảnh giới cuối cùng của giai đoạn 2 là toái niết, tương đương tiên quân. Cảnh giới này tu sĩ có thể sử dụng pháp tắc chi lực, thi triển pháp tắc hùng mạnh để chiến đấu, sở hữu thọ nguyên dài đến mấy vạn. Cũng như cuối giai đoạn 1 thì cuối giai đoạn 2, tu sĩ cũng cần trải qua giai đoạn quá độ gọi là thiên nhân suy kiếp, phân thành 5 lần từ đệ nhất suy đến đệ ngũ suy. Thiên đạo cũng khá trêu ngươi, hà có thể để mặc tu sĩ sống dài tới vạn năm. Khi ở toái niết đại viên mãn quá lâu thì 5 lần suy kiếp sẽ đến, khi độ qua thì tăng mạnh thực lực, còn thất bại hình thần câu diệt tử vong. Nhưng như vậy chưa đủ, muốn tiến đến giai đoạn 3 hay bước thứ 3 còn cần phải ngưng tụ hương hỏa, khiến chúng sinh quỳ lạy tôn sùng mình. Sau đó sẽ sinh ra hương hỏa cho bản thân sử dụng. Khi ngưng tụ đủ hương hỏa sẽ mượn hương hỏa phá không môn tiến vào bước thứ 3. Còn có một kiểu tu luyện khác, đó là ngưng tụ nhiều đạo bổn nguyên đại thành, cùng lúc phá tan không môn mà không cần hương hỏa. Có thể nói trong thế giới này chỉ có Vương Lâm tu luyện theo cách thứ hai mà thôi. Tiếp đến bước 3 hay còn được gọi là tam bộ vô biên, cảnh giới đầu tiên của giai đoạn này là không niết. Chữ niết này chính là niết bàn, có thể mở ra không gian hương hỏa giới, sử dụng hương hỏa chuyển hóa thành niết bàn lực để sử dụng chiến đấu. Một chỉ đánh ra có thể chọc thủng thiên địa. Từ bước thứ 3 này nếu tu tiên có thể xưng là tiên đế. Ở cảnh giới này, mỗi một bước đi có thể khiến không gian co rút lại dưới chân, người đời gọi là đại năng. Muốn đạt cảnh giới này cần ngộ ra một đạo bổn nguyên bất kỳ. Sau không niết chính là không linh, sau khi đột phá không linh sẽ khiến linh hồn thăng hoa dung nhập vào nguyên thần, hình thành linh thần bất diệt, đồng thời thân thể cũng hóa thành thiên địa, chứa đựng hương hỏa bên trong. Tại thời khắc chiến đấu có thể kéo đối phương vào thiên địa do mình tạo ra. Tiếp đó là đến cảnh giới không huyền, muốn đột phá phải thấu hiểu đạo lý thiên địa. Lời nói chính là quy tắc, có thể sáng tạo ra những đại thần thông huyền diệu.
Một cái vung tay thiên hà dung chuyển, hàng loạt hành tinh vỡ nát, có thể tự xưng là bậc toàn năng. Muốn đạt cảnh giới này cần ngộ ra ít nhất một đạo hư bổn nguyên. Sau không huyền cần phải trải qua huyền kiếp, sau khi đạt không huyền đại viên mãn sẽ dẫn động 9 lần huyền kiếp, trong thời gian độ kiếp có thể tăng mạnh nguyên thần. Khi trải qua toàn bộ huyền kiếp thì có thể tiến vào không kiếp, đơn giản thì đây là độ kiếp. Cảnh giới cuối cùng của giai đoạn 3 là không kiếp, toàn bộ thân thể hóa thành quy tắc, khi chiến đấu có thể vô hiệu hóa đòn tấn công của kẻ địch, xuyên thấu mọi thứ trong thế gian. Ngoài ra, còn có thể tự thân sáng tạo ra một giới, một cái vung tay trời đất sụp đổ. Nên biết rằng, không kiếp sơ kỳ đến hậu kỳ đều có thể xưng danh đại tôn. Sau khi đạt đến không kiếp hậu kỳ đỉnh phong, có thể xưng là kim tôn, là cường giả một phương của tiên cương đại lục, có thể chăn nuôi thiên đạo khiến cho thế giới mình tạo ra xuất hiện sinh linh. Tiếp tục khi đạt đến không kiếp đại viên mãn sẽ xưng là thiên tôn có thể lấy đạo nhập vào thân thể, dung nhập từ 1 tới 99 đạo thần thông vào một kích. Kế tiếp, sau khi đạt đến không kiếp đại viên mãn thì sẽ tiến vào cảnh giới mơ hồ gọi là không kiếp quá độ. Lúc này sẽ xưng là Dược Thiên Tôn sở hữu khả năng có thể thấu hiểu đại đạo, dung nhập 100 đạo thần thông vào một kích. Sau Dược Thiên Tôn sẽ đến tới cảnh giới gần như đỉnh phong của tiên nghịch, đó là Đại Thiên Tôn, có thể xem là bước 3 đỉnh phong, lấy ý chí ngưng tụ Đại Thiên Tôn chi dương, nắm giữ tín thuật, biến vật hư ảo thành thực chất, biến vật không tồn tại thành tồn tại, thọ cùng trời đất. Tiếp đến bên trên Đại Thiên Tôn là bán bộ Đạp Thiên, trong đó có một khái niệm là Đạp Thiên Kiều, từ kiều 1 đến kiều 9, có thể cưỡng ép dùng quy tắc một giới để sử dụng. Khi vượt qua 9 kiều và tiến thêm một bước sẽ có thể đứng trên thiên đạo, đạt tới Đạp Thiên cảnh siêu thoát. Đệ nhất kiều dung nhập quy tắc thiên địa vào trong thần thức, đệ nhị kiều Đạp Thiên nhãn, đệ tam kiều phấn đạo tâm, đệ tứ kiều chứng đạo, đệ ngũ kiều xúc thế, đệ lục, thất và bát kiều đều là thăng thiên, đệ cửu kiều Đạp Thiên đạo. Cuối cùng tiến tới bước 4 siêu thoát gọi là Đạp Thiên cảnh, hay nói cách khác là siêu thoát khỏi gia luân hồi, trở thành đỉnh phong của nghịch trần giới, thao túng toàn bộ quy tắc trong thiên địa, sở hữu thân thể bất diệt, đạp thiên lộ, không diệt đạo, bất hủ hồn, chúng sinh bái. Như vậy, hành trình từ nhất bộ tung hoành đến Đạp Thiên cảnh không chỉ là một bước tiến hóa về mặt chiến lược mà còn là quá trình khai sáng tâm hồn và trí tuệ. Qua từng giai đoạn, các tu sĩ không chỉ đạt được sức mạnh vượt trội mà còn nắm giữ trong tay những quy tắc và bí mật của vũ trụ. Kể từ đó, họ không ngừng mạnh lên từng ngày và từng bước trở thành cường giả. Những người chỉ cần một cái búm nhẹ tay là có thể phá hủy cả tinh cầu. Sức mạnh ấy, năng lực ấy chính là khao khát khiến họ ngày càng phát triển và đi tới cảnh giới cao nhất, mạnh mẽ nhất. Còn các đạo hữu thì sao? Đã hóa phàm để cảm nhận thiên đạo hay chưa? Vậy thì nhân tiện đây, mình cũng đang tìm hiểu về dòng tranh 3D tinh nghịch cực đẹp để các đạo hữu cảm ngộ. Hãy kéo xuống phần mô tả để xem tranh và ngắm sát tinh Vương Lâm mỗi ngày các bạn nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.